Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Sáng sớm tôi bị tin nhắn điện thoại đánh thức. Lão Trương, chị Liên điên rồi. Trên mặt trực vào buổi trưa. Không phải vì con chị ta đi lạc sao? Đứa bé bị lợn gặm chết. Bạn mau trốn đi. Bây giờ chị ấy đang cố rớt chúng ta. Tôi ngay lập tức tỉnh dậy. Nhìn kỹ một lần nữa là bạn chơi bài buổi sáng Lão Trương gửi cho tôi. Tôi vội vàng hỏi anh ta chuyện gì đang xảy ra. Còn nữa, tại sao lại rớt chúng ta? Nơi chúng ta chơi mặt trược, ở dưới chân núi ủy ban làng sao? Phía sau có một cái chuồng lợn. Buổi chiều chị Liên là mang theo Tiểu Lan đến, đúng lúc chúng ta gọi cho chị ấy. Vì vậy, tất nhiên chị ấy đổ lỗi cho chúng ta. Chị ta nghĩ đó là nguyên nhân của chúng ta mới hại chị ta không chăm sóc tốt cho đứa bé. Thì ra là vậy, nhưng điều này thật không thể tin được. Rõ ràng là chị ta tự đánh bạc mới làm mất Tiểu Lan. Nhưng Lão Trương lại gửi cho tôi mấy tin nhắn đáng sợ hơn. Sau đó họ tìm thấy Tiểu Lan trong chuồng lợn. Đứa bé bị lão lợn nái ăn thịt. Chị liền khóc ngất ngay tại chỗ. Những người khác báo cảnh sát. Sau khi rớt heo, cuối cùng xác nhận trong bụng heo của thật là Tiểu Lan. Tôi hơi sợ, lập tức hỏi Lão Trương, vậy chị Liên kia nghĩ gì? Rõ ràng là chị ta không chăm sóc tốt cho con cái. Đây sao lại là trách nhiệm của chúng ta chứ? Lão Trương trả lời tôi nói, đúng. Cho nên nói chị ta điên rồi. Và chị ta cũng cho rằng có người muốn hại con gái chị ta. Nói ba chúng ta là đồng phạm để đánh lạc hướng chị ta. Lưng tôi lạnh cóng, chị cảm thấy chị Liên này thật sự điên rồi. Chị Liên hét lên muốn rớt chúng ta. Sau đó chạy biến đi đâu mất, dù sao thì tôi cũng đã trốn. Này, bạn có ở nhà không? Tôi đang định trả lời Lão Trương, nhưng lại nhận được một tin nhắn lạ. Đừng để lộ vị trí của mình. Tôi sợ quá, nhìn rõ là số lạ. Tôi lập tức gọi điện thoại. Nhưng không gọi được, tôi đành phải trả lời tin nhắn và hỏi người đó, bạn là ai? Nhưng người đó không bao giờ trả lời tôi nữa. Nhưng trước khi người đó trả lời tôi thậm chí không dám trả lời tin nhắn của Lão Trương nữa. Bởi vì vừa rồi Lão Trương rõ ràng là muốn vị trí của tôi. Và đúng lúc này, tôi bỗng nhiên nghe thấy tiếng động ngoài cửa. Tôi lập tức trốn vào gầm giường lặng lẽ quan sát. Không lâu sau, cửa nhà tôi bị đẩy ra. Sau đó nhờ ánh trăng xuyên qua cửa sổ, tôi mơ hồ nhìn thấy một đôi giày thêu màu đỏ xuất hiện bên cạnh giường. Quần đỏ ống giày đỏ. Tôi nhận ra nó, đây chính xác là mẫu chị Liên thường mặc. Nhưng màu sắc hình như không đúng. Kỳ lạ hơn nữa là đôi giày vải này lại dừng ở bên giường rất lâu, bất động. Theo lý mà nói nếu không thấy tôi trên giường nên tìm chỗ khác chứ. Tại sao chị ta hoàn toàn bất động? Tôi lấy điện thoại ra muốn gửi tin nhắn báo cảnh sát. Lão Trương lại gửi tin nhắn cho tôi nói, chị Liên đi rớt Chí Minh trước, bị bắt gặp. Không sao cả, đã thoát khỏi nguy hiểm. Chí Minh là một người chơi bài khác của chúng tôi sáng nay. Nếu lúc chị Liên rớt anh ta bị bắt, vậy người ở bên giường tôi đây, người đi giày thêu màu đỏ là ai? Hay là Lão Trương đang nói dối tôi? Giống như anh ta cố gắng để có được vị trí của tôi. Tôi nhanh chóng trả lời tin nhắn cho Lão Trương. Sao lại không sao? Người ta vào nhà tôi rồi đây này. Tôi vừa thấy cửa mở. May mà tôi nghe lời anh rồi chạy ra ngoài. Tôi muốn cho Lão Trương một tin giả, xem hắn phản ứng thế nào. Nhưng Lão Trương lại không trả lời tôi nữa. Hình như có mùi tanh. Tôi nhìn ra ngoài, phát hiện thấy đôi giày thêu đó vẫn còn đó. Điều này càng thêm phức tạp. Tôi đã gửi tin nhắn cho Chí Minh ngay lập tức. Bạn có sao không? Tôi nghe nói chị Liên đi rớt anh. Kết quả là bị bắt của tang. Chờ một lúc, Chí Minh cũng không trả lời tin nhắn của tôi. Mọi thứ trở nên kỳ lạ, cho nên tôi chỉ có thể đưa ra lựa chọn tiếp theo. Tôi tìm sĩ quan Trần và hỏi anh ta, các anh bắt được chị Liên chưa? Khoảng 5 phút sau, hắn mới chậm rãi trả lời tôi không liên quan gì đến bạn. Đừng hỏi. Tôi vội vàng lập tức nói với anh ta, chị ta vào nhà tôi rồi. Tôi nghe Chí Minh nói anh ta bị chị Liên đuổi theo rớt. Giờ tôi sợ quá. Cảnh sát Trần lập tức trả lời tin nhắn của tôi nói, nghiên cờ bạc thì sao lại sợ trộm, tôi sẽ quay lại sau. Bắt thì bắt, không bắt thì không bắt. Phản ứng của anh ấy khiến tôi cảm thấy có chuyện hơn. Tôi trực tiếp cầu xin anh ta, anh mau đến đi. Người trong phòng chính là chị Liên. Hắn cũng lập tức tức giận trả lời tôi, đừng nói nữa, chị ta chót rồi. Còn nói linh tinh thì bắt luôn anh đấy. Chị Liên chót rồi. Là ai vậy? Mang giày thêu màu đỏ của chị Liên đến tìm tôi. Hay là đây là chị Liên sau khi chót? Toàn thân tôi nổi da gà. Lão Trương không thể tin được, Chí Minh không trả lời, sĩ quan Trần sẽ không đến trong một thời gian nữa. Trong một thời gian, tôi không biết phải làm gì. May mà Chí Minh cuối cùng cũng trả lời tin nhắn của tôi. Đúng vậy, quá xui xẻo. Tôi vừa về đến nhà, giống như gặp ác mộng. Tôi lập tức hỏi anh ta, nhưng sĩ quan Trần lại nói chị Liên đã chết. Chí Minh cũng lập tức trả lời tôi, đúng, anh cũng nghe rồi, chị ta chết rồi. Hey Si, này, để tôi nói với bạn. Thật là đáng sợ. Chị Lâm hận nhất là ba người chúng ta đổ lỗi cho chúng ta về cái chết của Tiểu Lan. Và tối nay
chạy tới rớt tôi đơn giản như vậy. Chị ta là ôm Tiểu Lan đến đây. Cái xác của đứa trẻ đó bị heo gặm thành từng mảnh. Chị ta xông vào nhà tôi và ném xác vào tôi. Tôi sợ đến nỗi mất hồn. Sau đó chị Liên muốn chém tôi. Tôi bóc lấy ghế đầu đánh chị ta. Khi chị ta ngã xuống, tôi chạy ra khỏi nhà. Sau đó tôi gọi cảnh sát. Cảnh sát Trần và đồng nghiệp rất nhanh sau đã đến. Không ngờ cảnh sát vào nhà nói chị Liên chết trong nhà tôi, khiến tôi phải ở lại đồn cảnh sát hơn nửa đêm. Tôi bị sốc, vội vàng hỏi hắn, chị Liên chết như nào thế? Tự tử. Chị ta ôm xác của Tiểu Lan, tự cắt cổ mình, nhưng lại nhuộm đỏ cả chị ta và Tiểu Lan. Chị ta còn viết trên mặt đất, vẽ bùa chú lộn xộn hay gì đó. Quá tà ác, quá tà môn. Nhiễm màu đỏ, tôi ngẩng đầu lên nhìn đôi giày thêu màu đỏ bên ngoài, ống quần màu đỏ đó. Khoảnh khắc đó, cuối cùng tôi cũng hiểu tại sao đôi giày này không giống với màu sắc mà chị Liên luôn mặc. Bởi vì đây là màu sau khi bị máu nhuộm đỏ. Thật kinh khủng, càng nghĩ về nó, tôi càng sợ, lại gửi WeChat cho cảnh sát Trần, tôi bị thương rồi, hãy đến cứu tôi. Anh ấy lập tức trả lời tôi một vài tin nhắn. Có phải anh bị điên rồi không? Bị thương gì còn có thể gửi tin nhắn? Cậu biết tại sao chúng tôi không thể đi không? Bởi vì chúng tôi đang ở chỗ nhà chị Liên. Tìm thấy thư tuyệt mệnh của chị ta ở nhà, nói Tiểu Lan bị người ta ác ý ném vào chuồng heo. Chúng tôi đang điều tra việc này, đừng làm phiền tôi nữa, nếu không tôi sẽ xử lý bạn trước. Tôi đã bị sốc. Tiểu Lan thật sự có thể không phải vô tình đi vào chuồng heo, cho nên nghi ngờ của chị Liên là không sai. Thật sự có một tên sát nhân như vậy, bọn chúng đã giết con gái chị ấy. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Các người có biết khỉ mặt xanh ở núi Quỷ không? Trông chúng như khỉ. Truyền thuyết nói chúng chuyên ăn linh hồn của học sinh. Nhưng khỉ mặt xanh không thể vào ký túc xá. Vì vậy, chúng làm cho học sinh bị ảo giác, vô tình giúp chúng mở cửa ký túc xá. Phòng ngủ riêng của trường đại học. Có bạn cùng phòng bỗng nhiên nói chuyện trong giấc ngủ. Đừng làm phiền nữa, được không? Một người bạn cùng phòng khác lại kết nối với giấc mơ của anh ta. Giết hắn thì sẽ không cãi nhau nữa. Tôi lập tức tỉnh dậy, vội vàng ngồi dậy. Bỗng nhiên chú ý đến cửa chống trộm của ban công. Thế mà có một con quỷ đang nằm. Sinh vật kỳ lạ như khỉ, nhưng nó lại có một cái đầu người. Da mịn màng và trắng, đôi mắt to như trung đồng. Nhưng cứ tưởng chỉ có màu trắng tinh khiết. Nó mở cái miệng khổng lồ, nở một nụ cười khủng khiếp. Tôi hoảng sợ hét lên, khiến Lý Hiểu ở giường trên của tôi bị tỉnh giấc. Mau mở cửa tìm người đi, không mở cửa, chúng ta chết chắc rồi. Tôi nhanh chóng bật hết đèn lên, nhưng ngay khi tay tôi chạm vào tay nắm cửa, một tia chớp lóe lên trong đầu tôi. Nó đang nhắc nhở tôi rằng nếu tôi mở cửa, tôi sẽ chết. Bởi vì tôi đã từng nghe bạn cùng phòng nói về một tin đồn rất kỳ lạ. Nhà trọ này từng có một bạn học chết trong ký túc xá. Cái chết của cô ấy rất kỳ lạ, không có bất kỳ chấn thương nào trên người, cũng không có bệnh gì đột ngột. Nhưng cô ấy đã chết một cách bình yên trong ký túc xá của mình. Nghe nói đây là một con ma núi tên là khỉ mặt xanh đang làm loạn. Nó là ác quỷ chuyên gặm nhấm linh hồn con người. Bạn học kia có thể là gặp phải loại sinh vật này. Vì vậy, cô ấy không có bất kỳ dấu vết chết người nào trên cơ thể. Nhưng những con khỉ mặt xanh không thể vào phòng của con người mà không có lý do, trừ khi con người mở cửa và cho nó vào phòng. Cho nên nó có thể khiến người ta bị ảo giác, vô tình giúp nó mở cửa. Ban đầu tôi cứ nghĩ đó chỉ là một câu chuyện kỳ lạ. Nhưng tôi vừa nhìn thấy cái gì vậy? Khi tôi nghĩ về tất cả những điều này, ngay lúc tôi đang suy nghĩ, Lý Hiểu lo lắng thúc giục sau lưng tôi. Cậu còn chờ gì nữa? Nhanh đi tìm quản lý ký túc xá ở đây. Lý Hiểu vừa mới tỉnh lại, không biết chuyện gì đã xảy ra. Anh ta đã bị quái vật ảnh hưởng rồi sao? Bắt đầu dụ tôi mở cửa. Tôi quay lại, giả vờ bình tĩnh nhìn Lý Hiểu. Vậy anh mở cửa đi. Lý Hiểu lại đứng yên tại chỗ. Cậu không thể mở cánh cửa này, đúng không? Tôi nhìn hắn. Về cơ bản có thể xác định chuyện này rồi. Người này căn bản không phải là Lý Hiểu. Những gì vừa xảy ra cũng chỉ là ảo giác. Chỉ để tôi mở cửa. Nói xong câu này, chúng tôi lặng lẽ nhìn nhau vài giây. Lý Hiểu ngồi trên giường, khóe miệng nở ra một nụ cười kỳ lạ. Bỗng nhiên Lý Hiểu trước mắt biến mất. Thay thế là ba người bạn cùng phòng đã khống chế tôi. Sức mạnh của họ ném tôi xuống sàn. Các người làm gì vậy? Tôi rất bối rối. Lý Hiểu giữ chặt cánh tay tôi và hét lên với tôi. Ấn cậu mà ấn không nổi. Trông như một xác chết biết đi muốn mở cửa. Cậu bị chúng ta à? Một người khác, Trương Tuấn Phương hét lên. Không, anh ấy nói rồi, anh ấy tỉnh rồi. Tôi cũng nhanh chóng giải thích. Tôi thực sự đã thức dậy. Tôi thừa nhận, vừa rồi tôi bị ảo giác mê hoặc. Nhưng tôi đã nhìn thấu rồi. Thật sự, Trương Tuấn Phong cũng nói, chắc anh ta hẳn là không có nói dối. Khi mặt xanh không thể thao túng chúng ta nói chuyện, chỉ có thể dùng ảo giác để hướng dẫn chúng ta làm việc.
cho nên chắc là anh ta đã tỉnh rồi. Trần Quang Minh lập tức dùng thân thể chặn cửa ký túc xá. Các bạn đặt nó lên, tôi bảo vệ cửa, để đề phòng. Sau đó họ mới chậm rãi thả tôi ra. Tôi lập tức đem tất cả những gì vừa trải qua, nói với họ. Và họ cũng lấy những gì xảy ra trong thực tế, đã nói với tôi. Những gì họ nhìn thấy từ quan điểm của họ. Tôi bỗng nhiên đứng dậy khỏi giường, giống như là bị chúng ta vậy. Bật đèn trong phòng ngủ và phòng khách lên. Cuối cùng còn đưa tay ra mở cửa ký túc xá. May mắn thay, khi tôi đang bật đèn ngủ, họ đã tỉnh lại rồi. Gọi tên tôi cũng không có phản ứng gì. Họ sẽ biết có gì đó không ổn. Cho nên 3 người bọn họ đuổi theo tôi, giúp tôi kiểm soát. Trương Tuấn Phong thở một hơi, nhưng may mắn là cậu không trúng kế của khỉ mặt xanh, không thực sự mở cửa. Nếu không tôi nghĩ chúng ta không có thời gian để ngăn chặn. Tôi cũng sợ, không nhịn được hỏi, không phải nói không mở cửa là không sao sao? Tại sao tôi lại bị ảo giác? Trương Tuấn Phong giải thích không mở cửa. Khỉ mặt xanh cũng có thể khiến chúng ta bị ảo giác như bình thường, nhưng đã mở cửa, khỉ mặt xanh có thể vào, kéo chúng ta vào cõi chớt và ăn linh hồn của chúng ta trong đó. Về vùng đất thần chớt, Trương Tuấn Phong cũng từng nói với chúng tôi, đó là nơi khỉ mặt xanh để có thể thuận lợi giải phóng linh hồn con người. Và những ảnh đẹp được thiết lập đặc biệt. Lý Hiểu hỏi lại, cho nên bây giờ chỉ cần kiên quyết không mở cửa ký túc xá và kiên trì đến sáng, chúng ta sẽ an toàn, phải không? Trương Tuấn Phong lại bổ sung thêm một chút, thậm chí không cần trời sáng, chỉ cần qua 3 giờ sáng là được. Theo tôi biết, khỉ mặt xanh chỉ có thể hại người trước 3 giờ sáng. Lý Hiểu đặt mông ngồi lên ghế. Thế thì tốt rồi, gần 1 giờ rồi. Chúng ta sẽ ngồi đây cho đến 3 giờ sáng. Sau đó chúng tôi ngồi lặng lẽ trong đại sảnh, mãi đến 3 giờ. Mấy bạn cùng phòng cùng nhau hét lên, cuối cùng cũng có thể ra ngoài. Mở cửa thôi, tôi không muốn ở trong ký túc xá này nữa. Tôi vội vã đến trước cửa ký túc xá, đến gần và kéo tay nắm cửa. Nhưng trong khoảnh khắc chạm vào tay nắm cửa, trong lòng tôi bỗng nhiên lại nổi lên một luồng cảm giác kỳ lạ. Tôi quay lại, nhìn 3 người bạn cùng phòng đầy kỳ vọng trong mắt, thử hỏi một câu như vậy. Các cậu làm gì ở đây? Và câu nói này khiến ánh sáng hy vọng trong mắt họ dập tắt, nó biến mất ngay lập tức. Tôi không nhịn được run rẩy, thậm chí cả lông tơ trên người cũng dựng lên, mọi thứ trước mắt vẫn là ảo giác. Bằng chứng tốt nhất là họ không thể mở cửa ký túc xá. Họ đang chờ tôi mở cửa. Tôi bỗng nhiên tỉnh dậy và ngồi dậy khỏi giường. Trong khi đó, Lý Hiểu ở bên trên hình như là bị tôi dọa rồi, hắn cũng ngồi dậy. Nhưng tôi không nói chuyện với anh ta, hắn cũng không nói chuyện với tôi, bởi vì chúng tôi không thể chắc chắn bây giờ là ảo ảnh hay là hiện thực. Vì vậy, bất cứ điều gì xảy ra sau đó, tôi phải giữ vững bản thân mình, đừng bao giờ mở cửa phòng ngủ. Sau một thời gian tôi nghe thấy một câu, các bạn có phải đều tỉnh không? Đây là giọng của Trương Tuấn Phong ở phía dưới đối diện. Mỗi bạn cùng phòng đều trả lời đơn giản. Sau đó rất lâu, trong phòng học đều là sự im lặng chất chất, cho đến khi Lý Hiểu thò đầu ra và hét lên lão Trương. Bạn đã nói với chúng tôi về khỉ mặt xanh. Bạn còn biết gì nữa không? Ví dụ như, phán đoán như thế nào? Hiện tại chúng ta đang ở trong ảo giác phải không? Trương Tuấn Phong nghĩ nói. Những người anh nhìn thấy trong ảo giác, họ không thể mở cửa ký túc xá, nhưng hắn lại lập tức phản ứng lại. Nhanh chóng tiếp tục nói, nhưng không có ý nghĩa gì cả, cũng không thể dùng phương pháp này để kiểm tra được. Điều này thực sự không có vấn đề gì, bởi vì người có thể mở cửa của thật không phải là người trong mộng. Nhưng nếu cánh cửa được mở ra, có phải cũng không quan trọng lắm không? Bởi vì chỉ cần mở cửa, khỉ mặt xanh có thể vào được. Tôi chợt nghĩ ra một điều, vội vàng bổ sung cho tôi nhớ ra rồi. Vừa rồi trong ảo ảnh, tôi bị 3 người đè xuống sàn nhà, nhưng tôi không cảm thấy đau đớn gì cả. Trương Tuấn Phong cũng tới hứng thú nói, tôi hiểu rồi. Điều đó có nghĩa là nếu 3 người là người trong mộng, vậy không chỉ các bạn không được mở cửa phòng ngủ, cũng không thể làm tổn thương tôi, nhiều nhất chỉ có thể tạo ra trạng thái giả làm tổn thương tôi. Sau đó các bạn cùng phòng cùng nhau kiểm tra một chút. Mọi người đều có thể cảm nhận được nỗi đau của nhau. Điều này có nghĩa là chúng ta đều là người thật. Chúng ta không ở trong ảo tưởng. Tình hình có vẻ chuyển biến ổn, và Trần Quang Minh vẫn luôn im lặng, nhỏ nhẹ hỏi ra một câu. Lão Trương, tôi muốn hỏi, nếu như bị khỉ mặt xanh kéo vào ảnh chớt chóc, chúng ta cũng sẽ không cảm thấy đau sao? 3 người chúng tôi nghe vậy, ngơ ngác, lời này khiến chúng tôi khó mà có thể nói rõ ra được. Bỗng nhiên, Trương Tuấn Phong ngồi dậy, vừa như hét vừa như hỏi một câu. Có phải cậu từng mở cửa rồi không? Trần Quốc Minh lập tức vội vàng giải thích không có. Tuyệt đối không, nhưng bạn có thể trả lời tôi câu hỏi trước không? Bởi vì tôi đã thấy một cái gì đó. Thực tế nói ra có thể không hài hòa. Câu trả lời của bạn sẽ quyết định tôi có nói hay không. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Các bạn có biết nguyên nhân hình thành vết đen mặt trời không? Có lẽ bạn sẽ tin lời giải thích của các nhà khoa học, cho rằng đó chỉ là do chênh lệch nhiệt độ cục bộ của mặt trời.
Không, tôi thực sự hy vọng như vậy. Nhưng chính phủ đã giấu lý do thực sự. Tôi là một phi hành gia ở NASA. Hôm nay tôi muốn nói với các bạn một sự thật tàn nhẫn. Các nhà khoa học ở NASA, thực ra, tôi đã nhận ra mặt trời vào năm 1961. Bất thường của vết đen. Trong hơn một thập kỷ quan sát sau đó, diện tích vết đen mặt trời liên tục mở rộng. Các nhà khoa học ở NASA, tất cả đều sợ sự bất thường này. Họ lo lắng về đốm đen này, một ngày nào đó nó sẽ lan ra toàn bộ mặt trời. Để tìm hiểu nguyên nhân, NASA hướng về phía mặt trời năm 1977, tàu thăm dò phi hành 1 đã được phóng đi. Đúng vậy, thông tin họ công bố với thế giới bên ngoài là tàu phi hành 1, nó bay ra khỏi hệ mặt trời theo hướng sao Mộc. Nhưng đích đến thực sự của tàu là mặt trời. Trong những năm sau đó, người lữ hành 1 gửi cho lục địa lại hình ảnh độ nét cao gần đốm đen. Vậy, các nhà khoa học đã phát hiện ra một sự thật đáng kinh ngạc. Gần những đốm đen trên bề mặt mặt trời, thật sự có một thiết bị có kích thước bằng trái đất. Thiết bị này được làm bằng vật liệu chịu nhiệt độ cao cực mạnh, vật liệu làm và được trang bị vũ khí phản vật chất mạnh mẽ. Vũ khí này có thể bắn ra một loạt các mục tiêu để hấp thụ hoàn toàn trong phạm 6 của mặt trời tất cả ánh sáng khả kiến. Đây mới là nguyên nhân thực sự hình thành đốm đen lớn. Trong nghiên cứu tiếp theo, các nhà khoa học lại có phát hiện mới lạ lùng. Qua kính thiên văn vô tuyến mạnh mẽ, họ quan sát thấy thiết bị cơ khí này đang liên tục nhận được từ một tín hiệu bí ẩn lặp đi lặp lại cách chúng ta 10 triệu năm ánh sáng. Vì vậy, NASA đã tập hợp một nhóm chuyên gia phá mật mã hàng đầu thế giới. Đó là công việc hàng ngày của họ. Sau 6 năm nỗ lực, các chuyên gia cuối cùng đã giải mã được tín hiệu này vào năm 1986. Đó là một mã sửa chữa. Vui lòng hoàn thành sửa chữa càng sớm càng tốt. Vui lòng hoàn thành sửa chữa càng sớm càng tốt. Toàn bộ lãnh đạo cấp cao của NASA, vâng, thông tin từ 10 triệu năm ánh sáng, cảm thấy lo lắng sâu sắc. Vì sự an toàn, thời gian này, NASA quyết định chính thức bắt đầu thực hiện dự án ma trận. Năm 1990, hàng trăm vệ tinh xuất phát từ trái đất cùng lúc. Mục đích của họ chỉ có một, đi đến mặt trời, hoàn toàn chặn cơ chế khổng lồ đó. Và tôi thực sự hiểu thông tin này. Vào năm 2005, đó là năm đó, lãnh đạo cấp cao của NASA mời tôi vào một dự án tối mật. Lúc đó họ không cho tôi biết mục đích của kế hoạch. Chỉ yêu cầu tôi, ngày qua ngày, đào tạo thể lực và khả năng chống áp lực. Điều này kéo dài gần 3 năm. Thành thật mà nói, tôi hoàn toàn nghĩ tôi đã có để hoàn thành bất kỳ khả năng của nhiệm vụ thám hiểm không gian. Sau đó, tôi đã nhiều lần hỏi cấp cao. Chương trình tôi tham gia, chính xác thì họ yêu cầu tôi làm gì? Nhưng tôi không nhận được bất kỳ câu trả lời nào. Sau này, khi tôi thực sự hiểu được mục đích của dự án này, mọi thứ đã quá muộn rồi. Năm 2000, tàu vũ trụ lữ hành 1 lại được phát hành. Quay lại hình ảnh tuyệt vời. Một số máy dò kim loại nhỏ bắt đầu hoạt động trên bề mặt mặt trời. Họ đang thu thập các mảnh vỡ trên bề mặt mặt trời, mảnh kim loại. Và những mảnh vỡ này, nó đến từ cấu trúc kim loại khổng lồ đó. Rõ ràng những máy dò đó đang giúp đỡ sửa chữa thiết bị khổng lồ này. Ngay sau khi chuyện này xảy ra, trận động đất vệ tinh ở NASA chặn được một đoạn thông tin hoàn toàn mới từ cách xa 10 triệu năm ánh sáng. Dừng sửa chữa. Dừng sửa chữa. Nhiệm vụ ưu tiên đã được cập nhật. Hãy đến hành tinh thứ 3 ngay lập tức. Hãy đến hành tinh thứ 3 ngay lập tức. Khoảng 1 năm trước, đó là năm 2022, cuối cùng tôi cũng biết mục đích của dự án mà tôi tham gia. NASA thông báo cho tôi và 5 phi hành gia khác, lần lượt lên 3 tàu, có thể thực hiện tàu vũ trụ du hành giữa các vì sao. Và nhiệm vụ của chúng tôi là bay ra khỏi hệ mặt trời, đi đến vũ trụ rộng lớn để tìm một ngôi nhà mới của con người. Cũng chính trong khoảnh khắc đó, tôi thực sự biết sự thật của cả thế giới. Hóa ra là vào năm 2021, thiết bị cơ khí trên bề mặt mặt trời đã ngừng sửa chữa rồi. Hình ảnh được gửi về từ tàu lữ hành 1 cho thấy thiết bị khổng lồ đó đã chính thức rời khỏi mặt trời. Từ đường bay của nó, điểm đến của nó, đến trái đất cách mặt trời 150 triệu km. Tính theo tốc độ bay hiện tại, thiết bị cơ khí, nó sẽ đến trái đất vào khoảng năm 2035. Lúc đó, vũ khí phản vật chất của nó tạo ra một bức màn bầu trời
sẽ bao bọc toàn bộ trái đất. Chặn tất cả ánh sáng nhìn thấy, tất cả sự sống trên trái đất, cuối cùng sẽ biến mất trong đêm tối bất tận và mùa đông lạnh giá. Bây giờ, tôi đã nói cho các người biết sự thật tàn khốc này. Chỉ hy vọng ngày đó khi đêm thật sự đến, bạn sẽ biết chuyện gì đã xảy ra.